Mình muốn hỏi tất cả các bạn ở đây là ai đã từng có một cái cảm giác là mình ước gì mình được làm cái điều đó sớm hơn. Thì các bạn có thể giơ tay lên. Ước gì mình đã nói lời yêu thương nhiều hơn với người đã lìa đời. Tất cả những tình huống này đều có chung một đặc điểm, đó là nó cần một cái cú hích, nó cần một cái điểm tới hạn nào đó đủ nóng để mà người ta hành động. Nếu không thì người ta sẽ không hành động. Và các bạn biết tin gì chưa? Là chúng ta về mặt nghĩa đen là nước cũng sắp ngập tới chân rồi. Và điều này không chừa một ai. Bên tay trái của màn hình chính là dự báo cũ và bên tay phải là dự báo mới cho tình hình tương lai của đồng bằng sông Cửu Long tới năm 2050 theo New York Times. Và tới năm 2050 theo dự báo mới một kịch bản rằng là toàn bộ miền Nam Việt Nam sẽ bị ngập trong nước khi thủy triều lên. Và các bạn có thể thấy ở đây nó không phải là câu chuyện về đồng bằng sông Cửu Long nữa, mà nó là câu chuyện của tất cả những người có thể đang ngồi trong khán phòng này. Đồng bằng sông Cửu Long là một nơi mà tôi đã từng lui tới rất nhiều trong suốt 10 năm qua để tham gia các chương trình tập huấn thanh niên cũng như là tạo ra những cái dự án can thiệp có tác động thay đổi tới cộng đồng. Và các bạn có thể nhìn thấy tôi ở đây rất là hạnh phúc khi mà đang làm túi ủ ga cho người dân ở đồng bằng sông Cửu Long. Và tôi không biết rằng là tới năm 2050 thì liệu tôi có thể làm được điều này nữa hay không. Và đây là một tấm ảnh khác. Tôi đã chụp trước một cái khu đất mà có nhiều vết nứt. Và lúc này cảm xúc của tôi, các bạn có thể không nhìn thấy nhưng tôi đang cười. Tôi rất hạnh phúc bởi vì điều này là điều lần đầu tiên tôi nhìn thấy trong đời. Và nó cực kỳ thú vị đối với tôi. Đất nứt ra, ôi nhìn tất cả mọi thứ đều rất đẹp. Nhưng mà lúc đó tôi cũng là một cậu bé ngây thơ thôi các bạn. Tôi không hề ý thức, không hề mảy may ý thức được rằng là đó là một lời cầu cứu của mẹ thiên nhiên. Đến mãi sau này khi mà tôi quay lại đồng bằng sông Cửu Long thì nó có một cái khoảnh khắc khiến tôi nghĩ về những gì xảy ra trong quá khứ. Trước đây khi mà tôi tạo ra những cái dự án mà đưa sinh viên nước ngoài đến Việt Nam để xây dựng trường học, để dạy tiếng Anh, để làm dịch vụ cộng đồng cho đồng bằng sông Cửu Long. Lúc ấy tôi nhớ mãi có một cái khoảnh khắc đó là có một bác nông dân và bác ấy khi mà chúng tôi rửa chén thì bác ấy rất tiếc xót nước các bạn ạ. Bởi vì chúng tôi rửa chén bằng nước mưa mà bác ấy hứng được qua các cái lu. Bác ấy nói rằng là ở đây tắm giặt và rửa chén thì bằng nước sông kênh rạch, còn nước mưa chỉ để ăn uống thôi. Và từ hôm đấy trở đi bác ấy không cho chúng tôi rửa chén nữa. Bởi vì rửa chén cho 30 người bằng nước mưa thì tốn rất nhiều nước. Và điều đó nó xảy ra, nó chỉ trải qua như một câu chuyện cười cho tới khi tôi nhìn lại cái bức ảnh này và tôi thấy rằng là đây là một bức tranh nhỏ trong một bức tranh lớn hơn về con sông Mekong chảy dài từ Tây Tạng, kéo dài qua nhiều nước và cố gắng đến được Việt Nam thông qua rất nhiều con đập thủy điện. Tới Việt Nam thì cũng kiệt quệ, nhưng mà nó cũng đã cố gắng tỏa ra cực kỳ nhiều những nhánh chi chít sông, kênh, rạch ở đây, tạo ra một cái mạng lưới cực kỳ lớn mà tất cả những sinh vật ở đây đều dựa vào. Chính vì vậy mà một cái tác động nhỏ ở một khu vực thôi cũng có thể ảnh hưởng tới cả toàn khu vực. Và tôi tự hỏi rằng là không biết bây giờ bác nông dân ngày xưa còn sử dụng nước mưa để ăn và nước sông kênh rạch để tắm giặt hay không. Và tôi cũng tự hỏi rằng là những người có sinh kế ở trên những ngôi nhà nhỏ trên kênh này, khi biến đổi khí hậu xảy ra, họ đều bị tác động đầu tiên thì họ đã chuẩn bị gì cho những cú nhảy khi nước tới chân như thế. 10 năm để tôi có một cái lý do đủ tốt để mà làm nghiên cứu ở đồng bằng sông Cửu Long, quản trị nước liên vùng ở đồng bằng sông Cửu Long. Và có một số những cái số liệu thú vị mà tôi muốn đưa cho các bạn thấy. Đầu tiên, các bạn tưởng tượng được không, ở trong đây 70 người thì cứ 70 người thì có khoảng 6 đến 7 người ở đồng bằng sông Cửu Long là đang phải uống nước từ sông kênh rạch các bạn. Các bạn có thể cảm thấy rằng là mình thật sự là đang có những thứ xa xỉ mà những tỉnh chỉ gần cách chúng ta vài chục cây số thôi đang không có. Khi mà tôi khảo sát trên 1.600 người thì 66% trong số họ nói rằng là họ đã nhận ra rồi những thay đổi về thủy văn
về sinh thái, về môi trường của đồng bằng sông Cửu Long trong 10 năm qua. Nhưng bất ngờ thay, 81% trong số họ biết rất ít hoặc không biết gì về biến đổi khí hậu các bạn ạ. Và một điểm đặc biệt của cái số liệu này đó là khoảng 50% những đáp viên ở trong này ở độ tuổi đi học là những người được thừa hưởng một nền giáo dục. Nếu vậy thì những người không được đi học thì sẽ như thế nào, đúng không ạ? Nên là tôi cũng đặt cho họ một câu hỏi về chính sách. Đó là các bạn biết gì về những chính sách hỗ trợ của nhà nước khi mà những cái vấn đề này nó xảy đến? Thì 89% hầu như không biết rõ hoặc chỉ nghe qua về các chính sách hỗ trợ của nhà nước. Nguồn lực đang ở ngoài kia nhưng họ không hề ý thức nó tồn tại. Tất cả những số liệu vừa rồi không phải để quy chụp trách nhiệm cho bất kỳ ai cả, mà để nói lên một cái thực trạng nào đó mà xã hội chúng ta đang phải đối mặt. Và câu trả lời của tôi sẽ nằm ở trong cái hình này. Theo nghiên cứu của tôi thì nó đã xảy ra những sự đứt gãy vô cùng lớn giữa ngành này và ngành khác, giữa trung ương với địa phương, giữa người dân với nhau, giữa doanh nghiệp và người dân, giữa cả doanh nghiệp này và doanh nghiệp khác. Bởi vì mỗi cá nhân, mỗi tổ chức họ đang theo đuổi một mục tiêu khác nhau các bạn ạ. Người dân thì theo đuổi sinh kế của họ. Doanh nghiệp xã hội có thể theo đuổi môi trường, nhưng mà những doanh nghiệp khác thì có thể đang theo đuổi mục tiêu phát triển và tăng trưởng. Còn nhà nước đang theo đuổi mục tiêu tăng trưởng kinh tế chẳng hạn. Mỗi người đều chạy theo những hướng khác nhau và đôi khi những hướng ấy nó mâu thuẫn nhau. Chính vì nó mâu thuẫn nhau nên là tôi tóm gọn lại thành 4 mâu thuẫn chính. Thứ nhất đó là mục tiêu ngắn hạn và mục tiêu dài hạn. Liệu chúng ta đặt ra rất nhiều mục tiêu dài hạn, nhưng những thứ ngắn hạn như là sống để có tiền nuôi con đi học qua ngày đã đạt được chưa? Và tiếp theo đó là những cái thách thức trong việc duy trì và chuyển đổi. Các bạn biết không, khi mà để đảm bảo cho chúng ta có được an ninh lương thực thì chúng ta đã phải trồng lúa 3 vụ một năm. Và có khi nhiều hơn như thế. Chính vì vậy mà đồng bằng sông Cửu Long đã được xây một hệ thống đê bao cực kỳ kiên cố. Chính vì vậy mà đôi khi chúng ta nghĩ rằng nó đang rất màu mỡ, nhưng thực ra ở bên trong đang rất kiệt quệ các bạn. Sự giằng co giữa duy trì và chuyển đổi cũng thực sự đang diễn ra. Ngoài ra thì chúng ta rõ ràng có thể biết rằng là phát triển kinh tế và bảo vệ môi trường cũng là hai thái cực mà mọi người nói về rất nhiều. Cuối cùng đó là lợi ích cá nhân và lợi ích tổng thể. Điều này là điều xảy ra rõ nhất. Bởi vì nếu như anh bảo tôi bảo vệ môi trường, điều đó liệu có liên quan tới chính cuộc sống của tôi hay không, trong khi tôi chỉ đang cố gắng nỗ lực làm tốt tất cả những gì mình đang làm hàng ngày. Và việc của tôi đó là không gây hại tới ai. Tất cả những gì mà chúng ta đang nhìn thấy, những cặp mâu thuẫn như thế, nó được bao trùm bởi một thứ, đó là biến đổi khí hậu. Và bạn thử tưởng tượng xem, nếu như không có biến đổi khí hậu, tất cả những đứt gãy này, những mâu thuẫn này vẫn xảy ra. Và nó xảy ra một cách từ từ cho đến khi tới hạn và đến khi quá muộn. Nó giống như là một cái hiệu ứng con ếch ạ. Khi mà mọi thứ nó nóng một cách dần đều thì chúng ta là con ếch không hề ý thức được rằng nó đang xảy ra cho tới khi nó quá muộn. Biến đổi khí hậu, có người coi nó là thách thức, có người coi nó là thủ phạm của rất nhiều những biến đổi sinh thái và thủy văn ở đồng bằng sông Cửu Long. Thế nhưng đối với tôi, biến đổi khí hậu là một cơ hội để chúng ta nhìn lại và thay đổi. Và các bạn biết không, một cái điều rất là khả quan, đó là khi mà tôi hỏi tới 12 chuyên gia liên quan tới biến đổi khí hậu, tôi hỏi một câu như thế này: các dự án liên quan đến biến đổi khí hậu dễ nhận được sự đồng hành, tài trợ từ các tổ chức quốc tế không? Thì các bạn nghĩ là bao nhiêu người trả lời là có ạ? 100% ạ. Có 30% cũng đồng ý nhưng là màu hồng thôi ạ. Và tôi cho rằng là đây là một cái dấu hiệu rất khả quan. Những ai như tôi chẳng hạn tham gia rất nhiều những dự án liên quan đến nâng cao năng lực, tập huấn cho thanh niên và bảo vệ môi trường, có thể chỉ có ý nghĩa với tôi thôi, bởi vì tôi là những người tham gia hoặc là làm những dự án. Thế còn với từng cá nhân của các bạn thì sao? Ở trong đây thì tôi có mang theo một cái ly bằng giấy. Và các bạn biết không, 20 năm trước điều này không hề phổ biến đâu ạ. 20 năm trước rất khó để tìm ly giấy
được bán trên thị trường. Và đặc biệt bây giờ còn ống hút gạo, ống hút giấy, ống hút cỏ bàng vân vân. Chúng ta đang sống trong một cái hệ sinh thái mà có thể gọi được là vạn vật đồng nhất thể. Tất cả mọi thứ đều liên quan đến nhau. Một hành động nho nhỏ của bạn thực sự có thể tác động đến toàn bộ mạng lưới. Chính vì vậy mà tôi tin rằng là một hành động của các bạn, cho dù thay đổi thói quen tiêu dùng của mình thôi, đã có thể ảnh hưởng tích cực không những tới người khác mà còn tới toàn hệ thống này. Trong báo cáo thường niên về kinh tế ở đồng bằng sông Cửu Long có một câu như thế này: điều quan trọng nhất nhưng thường bị xem nhẹ trong các chiến lược bảo vệ tài nguyên nước nói chung và lưu vực sông nói riêng là đồng bằng sông Cửu Long phải có sự tham gia của cộng đồng như là những chủ nhân đích thực của nguồn tài nguyên này. Đây là một mảnh ghép còn thiếu trong bức tranh của chúng ta. Và tôi ở đây hy vọng điều này sẽ không còn đúng nữa trong các năm tới. Các bạn có biết cái nút undo ở trên máy tính không ạ? Các bạn có thể cùng với tôi undo điều này được không ạ? Vâng, xin cảm ơn các bạn.